như những cánh chim bay khắp trời Tổ quốc. Dù sống và làm việc ở nơi đâu, thì các thế hệ con cháu dòng họ Nguyễn Văn đều luôn hướng về quê hương đất nước, hướng về cội nguồn, luôn tự hào và kiêu hãnh về dòng họ của mình. Trên tinh thần ấy, nhạc sĩ Đức Miêng, một nhạc sĩ tài ba có nhân duyên đặc biệt với Bắc Ninh, với những làn điệu dân ca quan họ, nổi tiếng với các ca khúc mang đậm bản sắc dân ca, đằm thắm, trữ tình, đã cho ra đời ca khúc Con cháu Nguyễn Văn xứng danh dòng họ. Và xin mời các cụ, các ông, các bà cùng thưởng thức tiết mục trên qua phần thể hiện của tốp ca nam nữ. Xin mời toàn thể các cụ, các ông, các bà cùng thưởng thức và đón xem.